Bạn có để ý không, khi xây dựng các tòa nhà cao tầng, trên nóc nhà có chiếc cầu tháp khổng lồ hoạt động. Vậy làm thế nào để nhấc nó xuống? Ở độ cao hàng trăm mét, một khối thép treo lơ lửng có thể biến thành con lắc khổng lồ, và nó có thể biến thành một thảm họa. Có một điều, rất nhiều người trong chúng ta đã từng thấy, nhưng lại hiếm khi dừng lại để hỏi. Một tòa nhà cao tầng gần như đã hoàn thiện, kính đã lắp xong, đường phố bên dưới chuẩn bị mở lại, nhưng trên đỉnh vẫn còn một chiếc cầu tháp khổng lồ. DECODE 360 Lab mến chào quý vị và các bạn. Hãy tưởng tượng, trên đỉnh một tòa nhà cao hàng trăm mét, có một khối thép nặng hàng chục đến hàng trăm tấn, đang treo dưới sợi cáp dài. Ở dưới mặt đất, gió có thể chỉ làm ta thấy hơi khó chịu, nhưng ở trên cao, gió có thể biến khối thép y thành một con lắc khổng lồ. Nó không cần rơi ngay, chỉ cần đung đưa lệch một chút, nó có thể đập vào mặt kính, phá hỏng công trình, hoặc tạo ra rủi ro cho cả khu phố bên dưới. Trong kỹ thuật, thứ nguy hiểm đôi khi không phải là điều ta không biết, mà là điều ta tưởng mình đã biết. OSHA của Mỹ có hẳn bộ quy định riêng cho cầu trong xây dựng. ISO cũng nhấn mạnh rằng sử dụng cầu an toàn không phải là một thao tác đơn lẻ, mà là cả một hệ thống làm việc an toàn. Ở Việt Nam, Quy chuẩn Việt Nam 18/2021 BXD cũng yêu cầu cần trục tháp phải tính đến gió, nền móng, lắp đặt, tháo dỡ và điều kiện vận hành. Vậy, các kỹ sư đã đưa con quái vật thép ấy xuống bằng cách nào? Trước khi đi tiếp, nếu bạn thích những sự thật kỹ thuật ẩn sau đời sống quen thuộc, hãy đăng ký để ủng hộ DECODE 360 Lab, có thêm động lực làm những video sâu hơn, dễ hiểu hơn và hữu ích hơn. Muốn biết nó xuống bằng cách nào, trước hết phải nhìn khoảnh khắc nó tự leo lên trời. Trước đây, tôi nghĩ chắc phải có một chiếc cầu lớn hơn, đến lắp chiếc cầu nhỏ hơn. Nhưng nếu cứ nghĩ như vậy, ta sẽ rơi vào một câu hỏi rất buồn cười, vậy chiếc cầu lớn nhất được lắp bằng gì? Sự thật là, trong nhiều công trình cao tầng, cầu tháp có thể tự nâng chính mình. Nó không mọc lên như cây, cũng không được kéo thẳng lên bằng một phép màu nào cả. Nó leo lên từng đoạn bằng thép, thủy lực, bu lông và một sự cân bằng chính xác đến đáng sợ. Thân cầu được ghép từ nhiều đoạn thép, gọi là mass section. Khi tòa nhà cao thêm, cầu sẽ nhấc một đoạn thân mới lên gần vị trí cần lắp. Sau đó, một khung thép đặc biệt bao quanh thân cầu, thường gọi là clamping frame hoặc jacking cage, bắt đầu làm việc. Hệ thủy lực đẩy phần trên của cầu lên, cabin, mâm quay, cần chính và cần đối trọng. Ngay lúc đó, một khoảng trống xuất hiện trong thân tháp. Đoạn thép mới được đưa vào khoảng trống ấy, rồi công nhân cố định bằng chốt và bu lông. Nghe thì đơn giản, nhưng đây lại là một trong những khoảnh khắc nhạy cảm nhất của cả đời chiếc cầu. Vì lúc cầu tự leo, nó không còn ổn định như khi đang vận hành bình thường. Phần đỉnh cầu tạm thời được nâng trên hệ khung leo. Nếu tải trọng, cần chính, cần đối trọng và vị trí xe con không được cân bằng đúng, toàn bộ hệ thống có thể chịu lực lệch rất nguy hiểm. Tôi hay hình dung nó giống như đặt một cây thước dài trên đầu ngón tay. Nếu hai bên cân bằng, cây thước nằm yên. Nhưng chỉ cần lệch một chút, nó nghiêng ngay. Khác biệt là ở đây, cây thước đó nặng hàng chục tấn và đang đứng giữa trời. Vì vậy, đây không phải việc làm theo kinh nghiệm cảm tính. ISO 12481/2024 nhấn mạnh, sử dụng cầu an toàn phải là một hệ thống làm việc an toàn, gồm lập kế hoạch, lựa chọn thiết bị, lắp dựng, tháo dỡ, vận hành, bảo trì và lựa chọn người vận hành, người móc tải, người ra tín hiệu. OSHA của Mỹ cũng có cả support CC dành cho cầu trong xây dựng, bao gồm các yêu cầu về lắp dựng, tháo dỡ, tín hiệu và điều kiện nền đất. Ở Việt Nam, Quy chuẩn Việt Nam 18/2021 BXD yêu cầu biện pháp, trình tự lắp đặt và tháo dỡ cần trục tháp phải theo chỉ dẫn của nhà sản xuất, đồng thời phải kiểm định an toàn trước khi đưa vào sử dụng. Đằng sau mỗi mét chiều cao của nó là một chuỗi tính toán để bảo vệ công nhân, tòa nhà và cả những con đường đông đúc bên dưới. Nhưng vẫn còn một bí mật khác, có những chiếc cầu không đứng ngoài trời, chúng bị giấu ngay trong lõi bê tông của tòa nhà. Khi biết điều này, tôi thật sự khựng lại, vì trước đây, mỗi lần nhìn một công trình cao tầng, tôi chỉ để ý chiếc cầu vươn ra bên ngoài. Tôi không hề nghĩ có những chiếc cầu lại được đặt ngay trong lõi công trình, ở khu vực sau này có thể trở thành giếng thang máy. Nghe qua thì rất vô lý, một cỗ máy thép khổng lồ đang xây tòa nhà lại nằm bên trong chính tòa nhà đó. Tầng này đổ bê tông xong, nó leo lên, tầng khác hoàn thiện, nó lại leo tiếp. Cứ như thể công trình đang tạo ra một cái kén bê tông từ từ bao quanh chính con quái vật bằng thép ở bên trong. Và đây là chỗ khiến tôi thấy vừa thông minh, vừa choáng. Nếu ngay từ đầu không tính đường rút lui, chiếc cầu ấy sẽ trở thành một vấn đề khổng lồ bị khóa trong lõi tòa nhà. Thực tế, phương án này không phải chuyện tưởng tượng. Lipper mô tả rằng cầu có thể được bố trí bên trong tòa nhà, như trong giếng thang máy, rồi leo lên bằng hệ thủy lực và được giữ bằng các khung cola chuyên dụng. Nói dễ hiểu hơn, nó không bị chôn vĩnh viễn. Nó được thiết kế để leo lên, làm việc, rồi tháo ra theo một trình tự đã tính trước.
Điều này làm tôi nghĩ ngay đến các công trình trong đô thị Việt Nam. Nhiều nơi mặt bằng chật, phía dưới là đường dân sinh, nhà dân, xe cộ, người đi bộ. Một chiếc cầu đặt sai vị trí, một phương án tháo dỡ tính thiếu từ đầu, không chỉ gây khó cho nhà thầu mà còn tạo rủi ro cho cả không gian xung quanh. Nói cách khác, việc tính toán tháo tháp cầu khổng lồ đã phải tính ngay từ ngày đầu tiên đặt cầu vào công trình. Và khi không thể giấu cầu trong lõi bê tông, với những chiếc cầu đứng ngoài trời, cao hơn cả mái nhà, bài toán tháo xuống còn kỳ lạ hơn nữa, người ta dùng một chiếc cầu khác để tháo chính nó. Trước đây tôi nghĩ khi xây xong, chỉ cần tháo từng đoạn cầu xuống là được. Nhưng càng tìm hiểu, tôi mới hiểu rằng, ở độ cao hàng trăm mét, tháo một chiếc cầu không giống tháo một bộ khung sắt dưới mặt đất. Nó giống như tháo một cái bẫy đang treo giữa trời. Với những chiếc cầu tháp lớn, đứng bên ngoài công trình và vươn cao hơn mái nhà, kỹ sư thường không thể hạ nguyên khối. Họ cũng không thể tùy tiện chất thêm một chiếc cầu lớn khác lên mái, vì bản thân mái nhà cũng có giới hạn chịu tải. Vậy nên giải pháp thông minh là đưa lên một chiếc cầu nhỏ hơn, thường gọi là derrick crane, cần cầu cứu hộ. Chính chiếc cầu tháp lớn sẽ nâng các bộ phận của derrick lên mái. Khi derrick được lắp đặt và cố định theo thiết kế, nó bắt đầu tháo chính người khổng lồ đã đưa nó lên. Lipper mô tả derrick Doctor là loại cầu tháo dỡ phù hợp để tháo cầu tháp ở độ cao lớn, sau đó chính derrick cũng có thể được tháo ra nhiều kích thước nhỏ, trọng lượng thấp và chiếm rất ít diện tích. Điều thú vị là quá trình này giống những con búp bê Matryoshka. Cầu lớn dựng cầu nhỏ tháo cầu lớn, rồi một thiết bị nhỏ hơn nữa lại tháo cầu nhỏ. Đến cuối cùng, khi chỉ còn các cấu kiện đủ nhỏ, công nhân mới tháo thủ công, đưa từng phần xuống bằng thang máy hàng hóa hoặc lối kỹ thuật của tòa nhà. Nhưng chỗ đáng sợ nằm ở đây, mỗi lần tháo một đối trọng, một đoạn cần, một cụm thép, trạng thái cân bằng của cả hệ thay đổi. Một tải đang đứng yên có thể bắt đầu lắc, một cơn gió bất ngờ có thể làm lệch hướng hạ tải. Một chốt nếu bị tháo khi bộ phận vẫn còn chịu lực, có thể tạo ra rủi ro rất lớn. OSHA cũng có yêu cầu riêng về lắp dựng và tháo dỡ cầu, trong đó nhấn mạnh vai trò của người chỉ đạo AS và các quy tắc khi tháo chốt, tháo bom, GIB. Ở Việt Nam, Quy chuẩn Việt Nam 18/2021 BXD cũng yêu cầu trình tự lắp đặt, tháo dỡ cần trục tháp phải theo chỉ dẫn của nhà sản xuất và phải được kiểm định an toàn trước khi sử dụng. Chúng ta tưởng nó có thể được tháo xuống bằng vài thao tác đơn giản. Thực tế, mỗi mét thép rời khỏi bầu trời đều phải đi qua một chuỗi tính toán, liên lạc, kiểm tra và kỷ luật an toàn nghiêm ngặt. Và chỉ cần một cơn gió cũng có thể làm mọi thứ thay đổi, thì câu hỏi quan trọng hơn là khi cầu tháp đứng giữa những đô thị đông đúc, điều gì đang bảo vệ những con phố bên dưới nơi chúng ta vẫn đi qua mỗi ngày? Ở Việt Nam, chỉ cần đi qua những khu đô thị đang xây, chúng ta có thể thấy cầu tháp đứng sát nhà dân, sát đường giao thông, sát những nơi có người qua lại. Điều đáng sợ là nhiều người chỉ nghĩ cầu đứng yên nghĩa là an toàn, nhưng với gió lớn, suy nghĩ đó có thể sai. Khi thời tiết bất lợi, việc dừng cầu cũng phải theo đúng chỉ dẫn kỹ thuật, trong đó có nguyên tắc nhả phanh cơ cấu quay để cầu có thể xoay theo gió, thay vì bị khóa cứng như một cánh buồm thép giữa trời. Với tôi, bài học lớn nhất không phải là cầu tháp nguy hiểm, mà là thứ quen thuộc nhất, đôi khi lại cần được hiểu đúng nhất. Vì phía dưới nó không chỉ là bê tông, mà là công nhân, người đi đường, nhà dân và cả nhịp sống của một thành phố. Sau khi đi hết câu chuyện này, điều khiến tôi suy nghĩ nhiều nhất không chỉ là cách một chiếc cầu tháp leo lên hay được tháo xuống. Điều đáng nhớ hơn là, trong đời sống, có rất nhiều thứ chúng ta nhìn thấy mỗi ngày và tưởng là đơn giản, nhưng phía sau nó là cả một hệ thống tính toán, kỷ luật và trách nhiệm. Một chiếc cầu đứng im trên nền trời không có nghĩa là nó an toàn tuyệt đối. Một công trình quen thuộc bên đường không có nghĩa là mọi rủi ro đều ở rất xa chúng ta. Sau tất cả rồi rút ra một điều là đừng xem thường những điều quen thuộc. Càng quen, chúng ta càng dễ chủ quan. Trong cuộc sống cũng vậy, từ sức khỏe, tâm lý, công việc đến cách bảo vệ gia đình, nhiều sai lầm bắt đầu từ câu nói, tôi nghĩ như vậy là đúng. Cách áp dụng tốt nhất là học thói quen kiểm chứng, hỏi lại, tìm nguồn đáng tin và không hành động chỉ dựa vào cảm giác. Theo bạn, trước khi xem video này, bạn từng nghĩ cầu tháp được tháo xuống bằng cách nào? Hãy bình luận xuống bên dưới để mọi người cùng tham khảo nhé. Đừng quên xem thêm các video trên kênh để không bỏ lỡ những sự thật ít ai nói và đăng ký DECODE 360 Lab, ủng hộ kênh có thêm động lực làm tiếp những nội dung hay hơn. Cảm ơn bạn và hẹn gặp lại.